Đầu xuân bao người đi xa, cũng về với gia đình, cũng về với ân tình, ngất ngây với nguồn yêu mến, dâng đến lòng mẹ cha, bông hoa là lòng biết ơn. Ngày đầu xuân dâng lên Chúa, lời kinh của gia đình, mong ước đầy an bình, mong Ngài ban muôn ơn cho người con yêu thương, cho những người mà con yêu thương. Xin đừng quên công ơn cha mẹ. Ngày xuân nhớ về tổ tiên, ông bà, cha mẹ là lẽ thường tình của đạo làm con. Vì công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Việc nhớ về tổ tiên không dừng lại ở hành vi thắp lên nén hương để tỏ lòng tôn kính, mà còn nhìn nhận công ơn lớn lao tựa như cù lao chín tầng mà các ngài đã làm cho chúng ta. Thực vậy, có ai đó nói rằng đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Mẹ là nải chuối buồn câu, là xôi nếp mật, là đường mía lau. Mẹ là sự ngọt ngào mà trời đã ban cho con. Mẹ là gió mát mang lại cho con niềm vui và hạnh phúc. Đó là lý do mà người ta dám khẳng định đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ. Không ai tốt bằng mẹ được hiểu rằng không ai dám cho đi cả cuộc đời vì hạnh phúc của chúng ta bằng mẹ. Không ai tốt bằng mẹ vì tình yêu của mẹ dành cho con không so đo tính toán, không cho đi lấy lại mà luôn nhân ái và vị tha. Còn tình cha tuy không ngọt ngào như tình mẹ, nhưng lại như núi non cao vời, luôn là điểm tựa, sự nâng đỡ vững chắc cho con vào đời. Cha đã cho con những giọt mồ hôi trên cánh đồng, cha đã cho con những lao nhọc khi kiếm tìm miếng cơm manh áo cho đàn con. Vì vậy mà gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Cha đã gánh cả cuộc đời con, cha đã gánh trên vai mình cả gia đình để tiến bước qua những thăng trầm của cuộc đời. Chính tình yêu mênh mông như trời bể của cha mẹ mà người ta nói rằng nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Từng tảo sớm hôn, mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Thật hạnh phúc cho những người con sinh ra trong một mái ấm gia đình có cha có mẹ, hạnh phúc yêu thương nhau và biết hy sinh vì đàn con. Chính vì tình yêu to lớn như trời bể của cha mẹ thì phận làm con phải thảo hiếu, phận làm con phải vâng phục kính yêu cha mẹ mình, phận làm con phải luôn làm vui lòng cha mẹ. Vì vậy, ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn vương lên mắt cha. Bên cạnh niềm vui của những gia đình êm ấm có cha mẹ thuận hòa, biết hy sinh cho con cái, thì vẫn còn đó những mảng tối đang che kín cuộc đời những con người bất hạnh. Đó là những tuổi thơ bị đánh cắp bởi sinh ra trong một gia đình thiếu vắng tình yêu thương của cha, của mẹ. Những ai quan tâm đến đạo đức các gia đình không khỏi lo lắng cho sự xuống cấp trầm trọng về đạo đức làm cha làm mẹ, về nhân cách và trách nhiệm của cha mẹ với con cái. Có bà mẹ đã đang tâm bán trinh của cả hai đứa con gái mình, dù rằng nó đã từng vang lơn mẹ, nhưng bà mẹ vẫn tìm muôn nghìn cách, kể cả đe dọa để bán đời con. Có những người cha, người mẹ thiếu trách nhiệm và lười biếng đã đẩy những đứa con tội nghiệp chưa qua tuổi, ăn chưa no, lo chưa tới, phải bươn chải vào đời để kiếm tiền phục vụ cha mẹ trong các việc ăn xin, bán vé số, nhặt bọc, vân vân. Có những người cha chưa một lần vỗ về con, chỉ có roi và hình phạt, bạo hành triền miên. Có những người mẹ chưa một lần dành phần ngon cho con, chỉ có sự vụng về thiếu yêu thương, chăm sóc của tình mẫu tử luôn hy sinh cho đàn con.
Giáo hội luôn mời gọi các thành viên trong gia đình hãy lấy đức ái mà đối xử với nhau. Đức ái luôn bao dung, nhẫn nại và tha thứ. Đức ái sẽ giúp người ta biết đặt quyền lợi gia đình lên trên lợi ích cá nhân. Đức ái sẽ giúp mỗi thành viên sống có trách nhiệm với gia đình. Đức ái là nhịp cầu cảm thông, gần gũi giữa các thành viên trong gia đình. Đức ái sẽ mang lại hạnh phúc và bình an cho các gia đình. Ước mong cho những ngày xuân sẽ mang lại cho các gia đình bầu sinh khí mới, tràn ngập yêu thương. Ước mong cho ngày xuân mãi ở lại trên mỗi gia đình. Ngày xuân của đoàn tụ, ngày xuân của yêu thương, hợp nhất và chia sẻ. Nguyện xin Chúa Xuân ban cho các gia đình một mùa xuân yêu thương và một năm mới hạnh phúc. Amen. Tạ ơn Cha, tạ ơn Cha, muôn đời tạ ơn Cha. Tạ ơn Cha, tạ ơn Cha, muôn đời tạ ơn Cha. Tạ ơn Cha, tạ ơn Cha, muôn đời tạ ơn Cha. Tạ ơn Cha, tạ ơn Cha, muôn đời tạ ơn Cha.